Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, mỗi nhân vật đều có cho mình một câu chuyện riêng, có người dành cả đời để gài bẫy hãm hại người khác, có người lại khiến khán giả yêu mến vì tính cách ngay thẳng, chính trực của mình. Thế nhưng, vẫn có những người khiến độc giả phải tiếc thương cho số phận nghiệt ngã của họ, và trong số đó, Chu Giật là một nhân vật tiêu biểu. Ông là người đã tiếp thêm động lực cho nhân vật chính Vương Lâm trên con đường hồi sinh người mình yêu. Vậy, nhân vật này có sức mạnh gì? Vai trò của ông trong cốt truyện là như thế nào? Hãy cùng với kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu về sức mạnh cũng như cuộc đời một trong những người thầy đầu tiên của Vương Lâm nhé. Đầu tiên phải nói rằng, Chu Giật là người có tư chất xuất sắc nhất trong Ngũ Hành Tông. Hắn có sự kiên trì mà người thường không thể có. Cũng vì thế mà hắn đã thành công tu luyện Ngũ Hành thuật. Cuối cùng, từng bước một, vượt qua đám đồng môn rồi bái một vị trưởng bối anh biến hậu kỳ duy nhất trong môn phái làm sư phụ. Từ đó về sau, con đường tu đạo của Chu Giật từng bước lên mây, tu vi ngày càng thâm hậu. Thế nhưng, bước ngoặt lớn trong cuộc đời của Chu Giật đã đến. Trong lúc hóa thần, hắn đã được sư tôn tặng cho Vũ Đỉnh, qua đó tiến vào Vũ Tri tiên giới. Ở tại tiên giới, Chu Giật tiến vào một ngôi lầu trang nhã. Qua đó, tình cờ phát hiện một bộ thi hài nữ tiên nhân. Trong lúc tò mò tiến lại gần thì bị một tia si tình ý cảnh trên người nữ thi áp đặt lên người, khiến hắn say mê, đặt tên cho nàng là Đình Nhi. Trên thực tế, nữ thi này là thanh xương tiên quân của Vũ tiên giới, tu vi của nàng đã đạt đến cửu phẩm tiên quân, ngang với Toán Niết đại viên mãn. Nàng cũng là con gái của tiên đế Thanh Lâm, tiên đế mạnh nhất trong tứ đại tiên giới. Sau khi trở về vì yêu một thi thể mà hắn biến thành một kẻ không bình thường trong mắt người khác. Tuy vậy, hàng loạt lời đồn truyền khắp Chu Tức Tinh cũng chẳng ảnh hưởng đến nỗi lòng của hắn không hối hận. Với sự si tình của mình, không ngờ tu vi hắn lại càng ngày càng cao, thậm chí còn đột phá trở thành tu sĩ anh biến kỳ. Ngày sư phụ hắn tiến lên vấn đỉnh, thất bại, rồi qua đời, hắn đứng bên ngoài Ngũ Hành Tông, quỳ ở đó 7 ngày 7 đêm, quyết không rời nửa bước. Chẳng những vậy, sau thời gian đó, Chu Giật còn âm thầm giúp Ngũ Hành Tông tránh khỏi 3 lần đại kiếp để lòng mình thanh thản. Tuy nhiên, thế gian lại chẳng chứa chấp Chu Giật, hắn cứ thế mang theo nàng lưu lạc khắp trốn, dù là đại ác hay kẻ vô năng đều coi thường và sỉ vả. Cho đến 2000 năm sau lời mời của Sất Hổ, thiếu chủ Cự Ma tộc, Vương Lâm và Hồng Điệp đã cùng nhau tiến vào mảnh không gian tiên giới bí mật nơi Chu Giật cất giữ thanh xương ở đó. Và dĩ nhiên, sau khi bị kẻ khác phát hiện, đồng thời muốn đoạt lấy nữ thi mà mình luôn cất giữ, Chu Giật cũng không ngần ngại mà giao chiến với Tôn Thái, đại trưởng lão của Thiên Âm Tông một trận sinh tử. Thế nhưng, trong lúc hai người đang chiến đấu quyết liệt thì đột nhiên một nguyên thần của Tôn Thái nhân cơ hội Chu Giật không để ý, đã liền lao ra rồi đoạt lấy thanh xương nhằm đem về Thiên Âm Tông luyện hóa thân thể của nàng. Quá đau lòng, Chu Giật đã tự thiêu đốt nguyên thần của mình để chiến đấu với tên kia, lấy lại thân thể người mình yêu. Thật bất ngờ, trong khoảnh khắc ấy, nhờ thiêu đốt nguyên thần mà hắn lại vô tình ngộ đạo và đột phá vấn đỉnh. Qua đó, khiến ý cảnh nhập thể có thể dễ dàng trấn áp và phong ấn Tôn Thái. Khi đã đạt tới vấn đỉnh, Chu Giật mới nhớ lại được mọi chuyện trong quá khứ, biết được rằng tình cảm mà mình dành cho Đình Nhi chỉ là do nữ nhân kia áp đặt lên, khiến hắn phải thu thập tiên ngọc bảo vệ cơ thể nàng. Thế nhưng, dù cho đã biết hết mọi thứ, cuối cùng hắn vẫn quyết định bỏ qua tất cả, tiếp tục thủ hộ bên cạnh nàng. Bởi vì ý cảnh của hắn là si, đạo tâm của hắn là nàng, vì Đình Nhi mà hắn can tâm tình nguyện bỏ cả tính mạng. Khi Chu Giật chuẩn bị tam biến, hắn dùng năng lực của một tu sĩ vấn đỉnh ngưng tụ toàn bộ tinh ngọc thành bảo tháp đưa cho Vương Lâm nhằm cất giữ thi thể thanh xương. Hắn cũng biến Tôn Thái trở thành nô bộc cho Vương Lâm, bảo vệ Vương Lâm 1000 năm. Cuối cùng, nhờ tình yêu say đắm của hắn dành cho nàng suốt hàng ngàn năm, từ cơ thể thanh xương sinh ra một tia tàn hồn và thức tỉnh. Sau đó, khi đã thức tỉnh, Thanh Xương đã lập tức dùng tiên khí của bản thân biến Chu Giật thành kiếm linh của Vũ tiên giới, giúp cho nguyên thần hắn không bị tan biến. Thế nhưng, sự xuất hiện của tiên kiếm lại gây ra động tĩnh quá lớn, thu hút sự chú ý của các lão quái ở bước thứ hai, dẫn đến một trận tranh đoạt kinh thiên động địa. Do chỉ mới thức tỉnh một tia tàn hồn, nàng không đủ sức tiêu diệt những lão quái này. Trong trận chiến với kiếm tôn Lăng Thiên Hầu, nàng bị hắn đoạt mất một thanh tiên kiếm. Sau đó, trong một chiêu mạnh mẽ va chạm, Thanh Xương đã bại và lại một lần nữa rơi vào giấc ngủ sâu. Chứng kiến người mình yêu lại một lần nữa nhắm mắt rơi xuống, việc này khiến Chu Giật đau lòng đến tột độ. Hắn ta liền lao tới truy sát Lăng Thiên Hầu tới tận yêu linh chi địa. Tới đây, Chu Giật bị Lăng Thiên Hầu dùng quỷ kế dẫn dụ vào triều tịch chi địa và nhốt ở bên trong đó. Mãi sau này, khi Vương Lâm đạt tới anh biến và đi tới Thiên Vận Tinh thì mới gặp lại và giải phóng cho Chu Giật. Hai người lại tiếp tục đồng hành với nhau, cùng nhau kết nghĩa sinh tử. Thời gian qua đi, không lâu sau, Chu Giật rốt cuộc đã được hưởng chút hạnh phúc khi hắn được Vương Lâm cho chuyển sinh lên Tiên Cương Đại Lục cùng Thanh Xương. Đến lúc chuyển thế đầu thai, hắn trở thành cô nhi và tự đặt cho mình cái tên là Thanh, đời đời kiếp vẫn không quên tình. Kiếp trước, hắn cả đời si tình, cả đời vì Đình Nhi, sau khi thức tỉnh vẫn luôn luôn nhớ nhung, ngàn năm chờ đợi, đợi một ngày nàng động tâm. Thế nhưng kiếp này sống lại, tại sao tên hắn lại là Thanh? Đây rõ ràng đâu phải là tên hắn, đó rõ ràng là tên Thanh Xương, nữ tử mà hắn si mê.
Còn về phần Thanh Sương, sau khi chuyển kiếp, nàng là Chu Ức Đình, nàng và Chu Giật là huynh muội cùng chung tông môn, lại là người si mê hắn kiếp này. Nhưng Chu Giật vẫn quá mơ hồ, hắn vẫn nhớ về Thanh Sương, vì thế nên đã vô tình với Chu Ức Đình và không đáp lại tình cảm. Đáng tiếc, hắn lại không ngờ người hắn ngày đêm mong nhớ lại là người đang ở ngay trước mắt. Cuối cùng, nhờ Vương Lâm đến thông não, hắn đã ngộ ra và chọn cách không nhớ về tiền kiếp nữa mà yêu thương Chu Ức Đình. Cứ như thế, cả hai cùng tổ chức đám cưới và trong ngày vui hạnh phúc đó, Vương Lâm cũng có mặt và chúc phúc cho hai người. Có thể nói, sau bao nhiêu khó khăn vất vả thì cuối cùng Chu Giật cũng được sống trọn đời trọn kiếp bên người mình yêu. Quả là một cái kết thật đẹp đúng không các bạn? Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy Chu Giật cùng Thanh Sương như thế nào? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.